Mesomorph là cơ bắp bẩm sinh. Ectomorph cò hương ăn hoài, không mập. Endomorph hít không khí cũng béo. Nếu bạn đang lên mạng cặm cụi gõ, tìm lộ trình tập cho tạng người Endomorph, Xám phải nói thật một điều, bạn đang tự đâm đầu vào một cú lừa thế kỷ. Và Xám thật sự lo lắng vì hiện nay, chủ đề này đang được các bạn tìm kiếm một cách đột biến kể từ đầu năm 2025 đến nay. Xám khá bất ngờ vì lượng tìm kiếm về chủ đề này gần ngang ngửa với giảm mỡ. Bạn không chỉ mất tiền oan cho những lộ trình ảo tưởng, mà tệ hơn, bạn đang để cho một cái mác ngụy khoa học. Xuất phát từ một gã phân biệt chủng tộc từ tận năm 1950, bóp chết hoàn toàn động lực thay đổi cơ thể của bạn. Trong video này, Xám sẽ không đi dông dài. Chúng ta sẽ đập nát hoàn toàn cái khái niệm ba tạng người này và đi thẳng vào trọng tâm. Phần 1. Nguồn gốc rác rưởi. Để Xám nói nhanh cho bạn biết cái lý thuyết ecto, meso, endo tưởng như là cơ bản của thể hình thì nó được tạo ra như sau. Nó không tới từ các chuyên gia thể hình hay sinh học. Nó đến từ William Sheldon, một nhà tâm lý học năm 1950. Gã này đã lùa hàng ngàn tân sinh viên thuộc các trường Eli danh giá nhất của Mỹ, bắt họ lột đồ, cắm kim loại dọc sống lưng để chụp ảnh, trong đó có cả những cái tên nổi tiếng như George Bush Senior và Meryl Streep. Nghiên cứu này vốn để phục vụ cho khao khát bệnh hoạn, tạo ra chủng tộc thượng đẳng ưu sinh học. Thế thôi, ông ta chẳng biết một chữ nào về hệ trao đổi chất hay tập luyện cơ bắp cả. Giới khoa học và toán học sau đó đã chửi thẳng vào mặt lão và chứng minh cái phân loại ba tạng người này là hoàn toàn vô giá trị. Sau đó, toàn bộ hình ảnh khỏa thân này bị đem đi đốt sạch. Nhưng bạn biết tại sao đến tận ngày nay bạn vẫn nghe và thấy những hình ảnh về nó trên mạng không? Bởi vì đối với những kẻ bán khóa học, đây chính là mỏ vàng. Cứ nhét khách hàng vào 3 cái mác, rồi xuất bản đúng 3 loại giáo án sẵn có, thế là thu tiền. Bạn khó giảm cân à? Bạn là Endomorph rồi, đừng ăn tinh bột. Mua khóa học keto giá 2 củ của tôi đi. Ông gầy quá hả? Ectomorph chắc luôn. Đóng tiền đi, tôi đưa thực đơn Ecto giúp tăng cân nha. Và khi bạn tự gắn mắt mình vào ba tạng người này rồi, thì rất dễ bỏ cuộc. Nếu bạn là Ecto tập được vài tháng, ăn không vô, thở dài một hơi do tạng người mình là cò hương rồi. Và bỏ cuộc. Một bà mẹ Endomorph nỗ lực tập nhưng lỡ chích đây một ngày là ăn thả ga một ngày. Chị tự nhủ, mình hít không khí thôi cũng béo, chống lại tạo hóa làm gì và dẹp luôn. Phần 2. Sự vô lý lố bịch của ba tạng người. Nhưng nếu chỉ ảnh hưởng đến tâm lý thì chưa đủ. Sự lố bịch của nó nằm ở việc nó bỏ quên hoàn toàn các biến thể tự nhiên của con người. Thuyết này bảo Ectomorph là gầy ốm không mỡ không cơ, tập calisthenics hay các bài fitness nhẹ rất phù hợp. Mesomorph là người tự nhiên có eo thon, vai siêu rộng, gánh tạ ầm sinh ra, là cơ thể đã có form đẹp sẵn, chỉ cần tập vài năm là ngon. Endomorph là mập mạp béo uống nhưng cơ bắp cũng rầm rầm, phù hợp powerlifting hơn. Rồi ok, thế Xám hỏi bạn, lấy ví dụ bạn gầy nhom, tay chân như que củi, bờ vai hẹp teo. Mấy ông nghĩ là ECTO chứ gì, nhưng dưới cái bụng của bạn lại sổ ra một đống mỡ. Cái mà chúng ta ngày nay gọi là skinny fat ấy. Vậy bạn giải thích xem đó là tạng người gì? Bạn là Ecto còi cọc với cái bụng của Endo béo ú à? Nghe không hợp lý lắm. Hoặc giả sử mỡ của bạn khô đét, cơ bắp cuồn cuộn thì sao? Nhưng rồi, do cấu trúc xương chậu to nên hông của bạn bè ra, eo không hề thon, còn vai thì lại hẹp. Bạn có phải là Mesomorph tam giác ngược chuẩn chỉ không? Đây là idol của tôi hồi 10 năm trước. Do đó, ở đây chẳng có cái thước đo nào cho bạn cả. Cái hệ thống ba tạng người này có quá nhiều lỗ hổng khổng lồ, nó không hề liên kết với bất kỳ tiềm năng tăng cơ hay giảm mỡ nào. Cho đến khi các tiến sĩ khoa học thể hình thế hệ mới vào cuộc, tiêu biểu như Dr. Mike Saretel, mọi thứ mới được đưa về đúng bức tranh khoa học chân lý của nó. Vậy còn hình ảnh nổi tiếng này, tôi xin sửa lại tên như sau: Virgin, MO, Chat, Super Chat dịch lần lượt là chú bé dậy thì cậu bé u sầu, người quyến rũ và dân thể hình lúc buông kinh và cốt tinh. Phần 3. Các biến số vóc dáng, Body Spectrum. Sau khi bạn xé bỏ Ecto, Meso, Endo, bước ra khỏi vùng tối tăm đó để nhìn vào thứ khoa học thực thụ, biến số vóc dáng. Khái niệm biến số vóc dáng lý giải rằng con người không bị đóng gói thành 3 cái hộp cố định. Chúng ta là một dải biến số bất kỳ dựa vào 3 yếu tố hoàn toàn độc lập, và từ đó mọi người sẽ có những giao thoa ngẫu nhiên khác nhau. Biến số 1. Cấu trúc xương bone structure. Có người sinh ra bộ xương rất dày, khớp cổ tay cổ chân khổng lồ. Có người khung xương lại mỏng dính. Đúng xương lớn thường cho thấy bạn có nhiều không gian đắp cơ hơn.
nhưng đó không phải tất cả. Có thể xương bạn nhỏ hẹp nhưng vẫn sở hữu một bó cơ bắp cuồn cuộn nếu được tập luyện. Biến số 2, tiềm năng phát triển cơ bắp Muscularity Potential. Ai đều cũng xuất phát với việc chẳng có tẹo cơ bắp nào, nhưng sự kỳ diệu nằm ở tiềm năng thích nghi. Xám từng chứng kiến những anh chàng ốm nhom 45 kg đứng kế cây tạ còn bé hơn tạ, nhưng khi họ bắt đầu tập, cơ bắp họ phản ứng rất nhanh, bùng nở kinh khủng khiếp chỉ sau 2 năm. Ngược lại, có bạn xuất phát béo tốt to cao, tập hoài ngược lại chẳng đẩy lên thêm cm nào. Tiềm năng xây cơ bắp từ gen, từ chế độ ăn của mỗi người rất khác nhau, chứ không hề được phân loại theo tạng người. Biến số 3, tiềm năng tăng và giảm mỡ, Adiposity Potential. Đây mới là yếu tố quyết định độ nét của bạn. Có những người tỷ lệ trao đổi chất đốt rất khủng, cơ thể họ nóng ầm ầm vào ban đêm, khi thử xả calo thì họ tự động chán ăn lại. Nhóm này cực khó tích mỡ lâu dài. Trong khi nhóm khác, hệ thống tiêu hóa làm việc cực kỳ ưu việt trong việc dự trữ năng lượng. Thâm hụt nửa ký mỡ có thể cướp đi một rổ năng lượng, gây lạnh người và mệt rã rời. Vậy rốt cuộc bạn là ai? Chẳng lẽ ghép đôi xương nhỏ với cơ bắp bùng nổ và hệ tiêu hóa dễ tích mỡ bằng tạng người đó tên gì? Không. Nó chỉ nói lên xuất phát điểm hiện tại của bạn. Bạn không bị bó buộc bởi bất kỳ tạng người nào cả. Sinh lý cơ thể người làm việc theo duy nhất một cơ chế cốt lõi. Hãy nghe cho kỹ chỗ này. Phần 4. Kiểm soát đầu vào và hoạt động đầu ra. Chân lý duy nhất là mọi thứ phụ thuộc vào việc bạn kiểm soát đầu vào và thao tác của đầu ra, chứ không phải bạn thuộc loại nào. Bạn ăn dư thừa năng lượng trong thời gian dài. Bất chấp gen của bạn nói là ecto, meso hay endo, cơ thể vẫn sẽ phải chuyển năng lượng thừa thành mỡ dư. Bạn áp dụng kỷ luật thâm hụt calo chính xác, không lừa dối bản thân. Chắc chắn lượng mỡ bắt buộc phải hóa lỏng để cứu trợ cơ thể. Bạn đẩy tạ ở những bài kháng lực tiệm cận giới hạn thất bại. Bó cơ bị xé nát chắc chắn sẽ đòi hỏi protein để phát triển lên lớn hơn. Thời gian tiến triển của ông cá mập có thể nhanh hơn xám 1 tháng, hoặc xám có thể cần bù đắp sai số nhiều hơn cá mập một chút xíu. Đó là tất cả sự khác biệt giữa hai con người. Nó không phải là lời nguyên từ loại hình thể, nó chỉ là việc bạn bắt đầu thế nào. Thế nên, thay vì bạn lên Google hay chat GPT và gõ cái dòng ngớ ngẩn, chương trình tập và ăn uống theo tạng người thì bạn đang đi sai hướng. Hãy đổi ngay câu đó đi. Hãy tìm kiếm cách tập để lấy tối đa sức mạnh cơ bắp và ứng dụng nào giúp tôi thâm hụt calo chuẩn nhất. Meal Plan AI chứ cái gì nữa. Khung xương không quyết định bạn mập. Gen không cấm bạn tập ra lưng chữ V. Bạn là kết quả của thói quen, không phải kết quả của một thí nghiệm tâm lý từ 80 năm trước. Hy vọng video hôm nay đã làm bạn bừng tỉnh, thoát khỏi cái danh xưng endomorph. Thay vào đó, hãy tự đặt cho mình chức danh kẻ hủy diệt mỡ hay ông tổ cơ bắp đại loại thế. Hãy bấm theo dõi ngay lập tức để không bỏ lỡ vũ khí siêu cấp này. Và đừng bao giờ để bất kỳ bố con giáo án tạng người nào lừa gạt bạn thêm một giây nào nữa. Bye bye.